Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 39, sau khi Vương Lâm vừa qua được khảo nghiệm, anh ấy đã liền được Chu Lâm nhận làm đệ tử và trao cho khá nhiều bảo vật tốt. Thời gian qua đi, hàng ngày, Vương Lâm đều chăm chỉ ra vườn chăm sóc thảo dược và học tập luyện đan. Cho đến một ngày, Vương Lâm đang làm việc thì bất chợt Trình Linh cưỡi hàng lướt qua, nàng lè lưỡi với Vương Lâm một cái rồi lại bay đi. Phía xa thấy vậy, một người tên Trình Hiền liền đi tới bắt chuyện với Vương Lâm và nhờ anh ấy dẫn mình đi gặp sư tỷ của Trình Linh. Thế nhưng Vương Lâm lại ra sức từ chối. Đáng tiếc, Trình Hiền vẫn luôn thân thiện và tận tình giúp Vương Lâm giải đáp mọi thứ. Bởi vậy, Vương Lâm đã đồng ý với Trình Hiền. Sau đó, hai người nhanh chóng tới trang viện của sư tổ Vương Lâm. Rất nhanh, sau khi Vương Lâm đi vào, anh ấy liền nhìn thấy Lý Mộ Uyển đang ở bên ngoài chiếc hồ lớn. Lúc này đây, vừa nhìn thấy Lý Mộ Uyển, Vương Lâm chợt sững người và tất nhiên Lý Mộ Uyển cũng vậy. Cố gắng bình tĩnh lại, hai tay chắp thành quyền, Vương Lâm thanh âm vang lên nói: "Đệ tử Vương Lâm bái kiến Lý sư tổ." Nhìn thấy nam nhân trước mắt, Lý Mộ Uyển cũng đứng hình. Thấy thế, Vương Lâm chỉ có thể tự nhủ nói: "Ngoại hình của ta đã không còn là Mã Lương nữa, cô ấy không nhận ra ta." Nhìn kỹ nam nhân kia một hồi, Lý Mộ Uyển chợt lắp bắp nói: Ngươi là Vương Lâm sao? Ngươi tìm ta có việc gì?" "Đệ tử luyện đan nhiều lần vẫn không thành công, xin sư tổ chỉ giáo." "Điều này do linh lực trong cơ thể ngươi tăng lên quá nhanh, chỉ cần kiên trì một thời gian là có thể thành công." Nghe thế, Vương Lâm liền nói lời cảm ơn rồi quay đầu rời đi. Nhìn bóng lưng kia, Lý Mộ Uyển khẽ với theo nói: "Mã Lương." Nghe vậy, Vương Lâm giật mình, thế nhưng anh ấy vẫn không dám quay đầu lại. Trở ra bên ngoài, Trình Hiền rất nhanh đã tới, sau đó leo lên lưng một con linh viên, hai người rất nhanh đã tới gặp Trình Linh. Thế nhưng vừa gặp, không hiểu vì sao, Trình Linh đã liền ra tay với hai người, thanh âm và linh quát: "Dám chọc tức ta sao? Các ngươi chán sống rồi." Dứt lời, nàng liền đánh ra một cái chuông, sau đó công kích phóng thẳng xuống dưới. Rất may, Trình Hiền đã có thể đỡ được. Sau đó, nhìn nhằng một lát, Trình Hiền cùng Trình Linh cũng liền rời đi. Không lâu sau, trở về phòng, rất nhanh, Vương Lâm đã liền dựa theo cách Lý Mộ Uyển nói và tiến hành luyện đan. Thế nhưng lần này, anh ấy vẫn thất bại. Suy nghĩ một hồi, bất chợt, Vương Lâm đem linh dịch ra để phối hợp cùng thảo dược để luyện đan. Và rốt cuộc, anh ấy cũng thành công và luyện chế ra đan dược. Không những thế, trong thời gian đó, tu vi của phân thân còn đã tới ngưng khí kỳ tầng 15. Đến đây, Vương Lâm dừng lại, anh ấy ngay lập tức dùng ngọc giản truyền âm cho Trình Hiền, nhờ hắn ta tìm cho mình phương pháp luyện chế trúc cơ đan. Và tất nhiên, Trình Hiền cũng không từ chối. Sau 3 ngày như đã hẹn, một con vượn trắng mang phương pháp luyện chế rất nhanh đã đem đến cho Vương Lâm. Có được phương pháp luyện chế, Vương Lâm liền tiến hành luyện trúc cơ đan và rốt cuộc sau một đoạn thời gian, anh ấy cũng luyện thành công luyện ra 13 viên trúc cơ đan. Làm xong, Vương Lâm liền tiến vào Thiên Nghịch Châu để tiến hành đột phá. Rất nhanh, hấp thu đan dược và luyện hóa. Không lâu sau, Vương Lâm đã thành công đột phá trúc cơ kỳ. Tuy nhiên, trong thời gian đó, một con linh viên trên người đầy máu đã tới. Thế nhưng, không thấy Vương Lâm, nó liền rời đi. Còn Vương Lâm, sau một đoạn thời gian tu luyện, hấp thu hết đan dược, anh ấy rốt cuộc cũng đột phá trúc cơ đỉnh phong. Chậm rãi mở hai mắt, Vương Lâm liền mở cửa đi ra bên ngoài. Bất chợt, khi vừa đi ra, ma đầu phát hiện ra gì đó, hắn ta nhìn Vương Lâm nói: "Chủ nhân, ngài có phát hiện ra mùi máu ở đây không?" Nghe vậy, Vương Lâm liền nhìn ra bên ngoài thì bất chợt thấy xác của một con vượn trắng. Ngay lập tức, anh ấy liền lật nó lên xem thử thì thấy trên người con vượn kia tràn đầy những vết thương thấm đẫm máu tươi. Kiểm tra một lượt, Vương Lâm mới hiểu con vượn này là hạ phẩm linh thú, hơn nữa nó còn có hồn thể. Bởi thế, anh ấy đã liền điểm nhẹ lên mi tâm của nó, thanh âm vang lên nói: "Ta cứu ngươi một lần, từ nay về sau, ngươi là ma đầu thứ 3 của bổn tôn." Dứt lời, Vương Lâm liền thu linh hồn con vượn kia vào trong hồn kỳ. Làm xong việc, anh ấy cũng liền trở về phòng của mình. Sau đó ngồi trên giường, Vương Lâm ngay lập tức đánh ra hàng loạt pháp quyết. Nhất thời, từng đạo hào quang màu vàng sáng lên. Rất nhanh, chỉ sau tích tắc, trước mắt Vương Lâm, bổn tôn tu vi kết đan hậu kỳ đã liền hiện ra, sát ý lạnh lẽo ngập tràn nơi này. Ngay cả ma đầu khi nhìn thấy bổn tôn xuất hiện trở lại, nó cũng không khỏi kinh hãi, trên miệng lắp bắp không nói thành lời. Còn Vương Lâm không nói lời nào, bản tôn mang theo một chiếc mặt nạ rất nhanh đã rời đi khỏi nơi này và tìm đến nơi ở của Trình Hiền. Tuy nhiên, ngay khi bổn tôn xuất hiện, giọt máu huyết khi xưa Vương Lâm để lại cho Lý Mộ Uyển lại bất chợt phát sinh dị động. Bởi vậy, Lý Mộ Uyển đã ngay lập tức nhận ra Vương Lâm đang ở gần, giật mình xoay người lại, suy nghĩ một hồi, nàng cũng liền đi ra ngoài tìm Vương Lâm. Thế nhưng đúng vào lúc ấy, Tôn Trấn Vĩ lại đi tới phòng của nàng, thấy Lý Mộ Uyển hớt hải như vậy, hắn ta liền ngăn nàng lại. Tuy nhiên, Lý Mộ Uyển đã chờ Vương Lâm từ lâu, nàng mặc kệ tên kia đuổi theo, thân hình cứ thế lao nhanh về phía trước. Đến đây thì hết tập 40 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.